dòng hoa lá xôn xao nơi như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám mưa cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm nên dài lâu. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi. Cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con. Muốn cho vương tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang em thế nào. Anh ta khoảng chừng 20 mấy, quên lắm nhìn giờ em biết ngay. Chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật không quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Như anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám mưa cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm nên dài lâu. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi. Cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con. Muốn cho vương tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang em thế nào. Anh ta khoảng chừng 20 mấy, quên lắm nhìn giờ em biết ngay. Chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật không quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới thì đại khái thế thôi. Nếu gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm. Đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi, họ hàng về đây chung vui. Đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai gieo chỉ sai tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng. Ta càng biến đông quê bằng đừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái, cuối năm thêm cu tèo. Đôi ta duyên nợ gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắc. Chị ba cô tư anh sáu hai nhà đầu năm. Dạ, kính thưa đồng gia tộc, hôm nay tôi xin đại diện bên Nam Cứu Hồng xin kính trình lễ nhập gia. Rồi dạ, cũng là quý bà hội đồng tập các nhân dân. Tôi đại diện hội nhà gái. Rồi xin trân trọng kính mời. Đám cưới xuân về nhà nhà yên vui. Thank you.
anh nhìn xem nhà ai đám cưới thật đông. Anh trai út miền Tây sanh duyên chị hai mình. Tháng tốt, hai gia đình hai nhà đã kết nghĩa thông gia nhau để làm lễ tân hôn cho trẻ. Và nam chủ hôn chúng tôi tính đến với ông với bà và hội đồng quý tộc bên nữ thôn đắp mâm thẩm vật như sau: một khai diệp, khai diệp là bó đôi liễn và một khai tư đường, đường có một đôi đèn và sáu mâm thẩm vật, trong đó mâm rượu, mâm trà, mâm bánh, mâm trái cây, mâm đường và mâm bột ngọt. Trước tiên xin kính dân lên quý hiền, sau đó quý ông quý bà bên thân tộc bên nữ thôn dùng bảy thảo với nam chủ hôn chúng tôi nhờ quý ông quý bà và hội đồng tộc và ông đại diện chấp nhận giùm. Rồi tôi giờ nhờ em nào à? Ê nhờ ông nào có cao dám thì mới tôi dám được. Cao trầu nhà trai đưa sang Kiều Giang dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vang khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân nhau trọn đời. Ai gieo chỉ sai tơ thôi, ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm xong cứ mời chúng tôi đứng lên với đại diện ông thượng đăng dòng nguyện hương từ trước mắt lon mà đứt rồi ông trước nhau à. Ok, tươi tươi lên. Đừng bắt mấy ông ở lại nha. Nhẹ nhẹ thôi. Thêm sáng ngoài hả chứ. Thôi không lại đâu. Cuộn keo lá trầu, cuộn keo thôi. Để ngoài cũng được, cột xưa phải trong luôn. Để một bên cũng được, không cần ngay chính giữa. Cái dây dưỡng này nè. Cột phía dưới á. Anh bị con dâu ơi, tắt của... Tắt một cái. Rồi, hội đồng quý tộc và kính thưa lớn tộc. Cái phần thứ nhất là phần khui đăng. Cuộn đăng và nguyện hương xong. Đến phần thứ hai là tôi xin trình lễ lập xong. Để cho cô dâu chút lễ. Đôi ta trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô kêu anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà yên vui. Ai yêu chỉ soi tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng. Xá thỉnh họ hai con cúi đầu hai lần, một hai lần lần thứ nhất rồi tiếp tục lần thứ hai. Và kính thưa quý lãnh đạo, kính thưa quý ông quý bà, về cô dâu và chú rể đã ra mắt với quý lãnh đạo. Và đến phần kế tiếp tôi làm luôn giới thiệu ông bà ha. Và để đến phần kế tiếp thì tôi xin trân trọng giới thiệu với quý ông quý bà bên họ nhà trai, xin giới thiệu ông bà hiện tiền nơi lễ đường đây để cho quý ông quý bà biết. Thì về phần lớn hơn ông bà nội ngoại thì ở đây mình tôi là đứng số 1 rồi. Tôi xin đại diện ha. Tôi uống một miếng và xin kính chúc cho hai con được 100 năm hạnh phúc ha. Rồi uống miếng. Uống hết chả. Dạ. Đến phần kế tiếp thì ông bác. Mời ông bác. Dạ. Rồi hình như trong này hết rồi. Không còn ai. Giờ đến phần ông nội bà nội. Ông nội và bà nội vừa ông nội bà nội và vừa là chủ hôn luôn. Đây mà ông nội đâu bà nội đâu. Vô tay. Dạ dạ. Ông bà Út nữa, bà Út nữa. Đi từ từ. Thì đến phần em của ông bà nội ngoại thì đây thì có bà Kiều cầm tờ rồi đó hơn. Cũng vậy. Cũng vợ ổn chồng rồi đó vậy. Hỏi mời. Rồi cảm ơn hai bà. Giờ đến phần em đến phần cô bác còn mọi gì dự mà anh đại diện ngôi gia cấp, anh của cha mẹ cô dâu có đây không, mọi người vô nhanh nhanh coi, còn không có thì đến cha của cô dâu
Thắng ơi, vô. Bên cô, bên ông già. Nè mày cầm đi, cái này mày cầm mày đưa vô, mày đưa cho ông già vợ mày trước rồi đưa cho cô sao. Rồi, rồi mày vợ trước rồi đưa cô bên đây sao, đứng tới trước rồi. Rồi. Rồi sao mày đâu, vậy đi. Uống đi, uống mấy cái cà mau từ từ lên. Rồi, cầm để xuống đó đi lên. Rồi giờ hai đứa ra ngoài đi. Đúng rồi, cũng ly uống chứ. Hai anh em. Thì tiếp ơi tiếp. Vô đây đứa nào với da chậm mãi. Qua đây giữa. Rồi con đưa bên Dung, bên đây Dung. Rồi bên đây Dung, rồi hai đứa. Nhìn ra camera uống cái cốc cho hết coi. Uống hết nha, ai không có chơi nha. Rồi xong. Rồi để nước ra ngoài. Rồi ra ngoài đi con. Dạ kính thưa quý lưỡng tộc, kính thưa quý ông và quý bà, về phần giới thiệu ông bà, cô bác, anh chị của cô dâu ở phía bên đây thì đã xong, thì về phần này cũng xin gửi ý lên, thì về phần giai cấp thì đại diện giai cấp thôi, rồi để từ từ cho quý lễ sau này nó tìm hiểu thêm, chứ làm cái nữa tới chưa ạ. Thôi bây giờ về phần lễ hôm nay giới thiệu ông bà điện tiền của hội nhà gái như thế xong, thì cái tiếp xin trao lại cho ông đại diện hội nhà trai. Xin mời em. Chân thành cảm ơn ông đại diện bên chú Phong. Bây giờ chỉ còn lễ rước dâu và tỉnh thưa bà già, tỉnh thưa đồng của tộc và tỉnh thưa đồng của tộc. Đến phần thứ tư, phần tôi xin kính trình lễ rước dâu và thỉnh hội nhà gái sang hội nhà trai chúng tôi chuẩn bị có thiệt thân mật. Sau cùng cũng xin cảm ơn quý ông quý bà quý quát cũng như tất cả anh em bên thân tộc họ nhà gái đã tạo điều kiện để giúp đỡ chúng tôi trình lễ nhanh và gọn gàng không biết gì hơn. Sau cùng thì xin chúc quý ông quý bà quý cô bác và tất cả anh em được dồi dào sức khỏe sự hạnh phúc nhất là bên người thân yêu mình. Nhân đây thì xin chúc cho đôi thông gia được mãi mãi xanh tươi hòa thuận đời đời bền vững và chúc hai cháu cũng như đôi tân hôn được long phụng và minh nên duyên sức đầm và trăm năm hạnh phúc. Cuối cùng xin trình lễ trước. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng từ làng trên xóm dưới đền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Buồn cao đưa lối duyên quê nắng mưa ngọt bùi, vườn xanh có em chăm bón, vườn sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè, năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đó con đầu lòng, nhà ai có anh rể quý thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo! Tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè, năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngán. Cứ là nhậu tới sáng, hát là tôi xả láng. Ông bà cô chú bác anh chị bạn bè 1 2 3 vô nha. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng từ làng trên xóm dưới đền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Ơi làng quê miền Tây, ơi người dân miền Tây,
cưới miền quê có chi cho rườm rà. Này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa. Một ngày vui gái trai cùng say, một ngày vui gái trai cùng say. Vào xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hồi hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới. Đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em. Yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu riêng gì, thương em từ lâu lắm rồi. Phần thứ tư là cô dâu cũng phải xuống lễ là cô má cậu mở được, tức là cái đất anh chị ra là cô dâu cũng để. Phần thứ năm là cô dâu cũng để xuống lễ cha mẹ. Phần thứ sáu là cô dâu cũng để xuống lễ cô mở được, tức là cái đất anh chị ra là cô dâu để. Em đâu dám e này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau dòng chơi vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân. Yeah.
chồng và vợ, vợ tâm đi. Vợ tâm đi. Không. Để em đi chồng tâm đi. Mình trước hai họ sớm có cháu đẹp, từng người ta vui lòng.
nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3 vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cha đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Gái miền Tây duyên dáng thơ ngây, nghiêng nghiêng non lá má hồng hay hay. Bà ba áo dài đơn sơ làm mạnh ngơ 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 câu hò ơi hò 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 ơi. Xinh xắn bờ môi tươi thắm như hoa, mi cong mắt điên tóc dài thướt tha. Tình yêu em cũng thất tha, tròn câu chung thủy sắc son một lòng. Ơi con gái miền Tây, dây dầu mưa nắng làng quê, mà vẫn tươi cười, mà vẫn tươi cười. Nụ cười làm sao xuyến lòng tôi, nụ cười thương quá người ơi, anh đã yêu em rồi. Gió giang chăm làm về miền Tây, anh đã yêu em rồi, thưa ba thưa má cho mình thành đôi, về miền Tây anh sắm cao trầu ra viên anh.